Chào các bạn, hôm nay bác sĩ Bảo xin giới thiệu với các bạn vấn đề về tầm quan trọng của triglycerid. Nếu bạn đã theo dõi cái huyết áp và cái mức độ cholesterol của bạn ấy, thì có thể nói theo dõi một cái thứ cực kỳ quan trọng khác, đó là triglycerid, là một hay còn gọi là cái chất béo trung tính. Triglycerid là một thước đo quan trọng để đánh giá sức khỏe tim mạch và phải làm gì nếu chất béo trung tính của bạn là quá cao. Mời các bạn xem video của bác sĩ Bảo ngày hôm nay, tầm quan trọng của triglycerid. Xin chào các bạn đã quay trở lại video của bác sĩ Bảo. Chúng ta hãy đặt câu hỏi, vậy chất béo trung tính là gì? Hay bác sĩ thường gọi là triglycerid. Nó là một thành phần của lipid và được tìm thấy trong máu của bạn. Khi ăn vào, cơ thể sẽ chuyển hóa bất kỳ cái lượng calo nào mà nó không sử dụng ngay, và nó ta sử dụng để tạo thành cái chất béo trung tính dự trữ ở trong cái tế bào mỡ của bạn. Sau đó thì các cái hormone sẽ được giải phóng chất béo trung tính ra để tạo năng lượng, tức là để cung cấp năng lượng. Và nếu như bạn thường xuyên mà ăn nhiều calo hơn mức cái tiêu hao hàng ngày, đặc biệt là từ thực phẩm giàu các cái carbon hydrate, thì bạn có thể là bị hàm lượng chất béo trung tính tăng cao, tức là tăng triglycerid. Vậy thì giá trị bình thường triglycerid là bao nhiêu? Thì một xét nghiệm máu đơn giản có thể cho biết cái chất béo trung tính của bạn nằm trong ngưỡng khỏe mạnh hay không. Thì hàng ngày bạn sẽ kiểm tra cái gọi là kiểm tra mỡ máu. Trong đó cái mỡ máu nó có 4 cái thành phần là cholesterol, triglycerid và HDL cholesterol và LDL cholesterol. Thì cái triglycerid hay là mỡ trung tính nó là một trong 4 cái chỉ số về mỡ máu. Nhưng đặc biệt cái này nó là một cái dạng gọi là dự trữ cung cấp năng lượng trực tiếp cho cơ thể. Đấy, nó quan trọng như vậy và được tổng hợp sau khi những cái lượng carbon mà mình được hấp thu không sử dụng thì nó sẽ tổng hợp lên cái này. Cho nên là cái vai trò của nó liên quan chặt chẽ đến quá trình ăn uống sinh hoạt hàng ngày của mình. Và giá trị bình thường của nó thì như chúng ta đã biết, thì khi đi xét nghiệm triglycerid hay là mỡ trung tính thì nó nằm trong cái bộ mỡ máu, hay còn gọi là lipid, gồm có 4 cái chỉ số quan trọng, đó là cholesterol, triglycerid tức là mỡ trung tính, HDL cholesterol và LDL cholesterol. Thì để làm sao để biết được thì chúng ta phải là nhịn ăn buổi sáng, đúng không? Nhịn ăn buổi sáng và lấy máu phân tích thì sẽ đánh giá được cái lượng nó triglycerid. Và nồng độ triglycerid hay mỡ trung tính là bình thường, nó là dưới 150 mg trên decilit hoặc là dưới 1,7 mmol trên lít, tức là xu hướng hiện nay là dùng đơn vị mmol, tức là đơn vị quốc tế. Ở cận cao có nghĩa từ 150 đến 199 mg trên decilit, hay từ 1,8 đến 2,2 mmol trên lít. Và ở mức cao có nghĩa từ 200 cho đến 499 mg trên decilit, hoặc là 2,3 đến 5,6 mg trên lít, 2,3 đến 5,6 mmol trên lít. Và ở cái ngưỡng rất cao có nghĩa là từ trên 500 mg trên decilit trở lên, hay là trên 5,7 mmol trên lít trở lên. Như vậy là bác sĩ sẽ kiểm tra đánh giá cái kết quả này như là một cái phần của xét nghiệm cholesterol hay là một phần của xét nghiệm mỡ máu đó. Và bạn sẽ nhịn ăn để lấy máu đo cho chính xác, nó liên quan trực tiếp cái sự hấp thu qua bữa ăn. Vậy thì cái sự khác biệt giữa chất béo trung tính tức là triglycerid và cholesterol nó là gì? Thì ở đây nó đơn giản, có nghĩa là triglycerid và cholesterol ấy là các loại lipid khác nhau cùng lưu thông trong máu của bạn. Nó nằm ở trong bộ mỡ máu nhưng mà nó có hai chức năng, đó là tức là triglycerid là lưu trữ cái lượng calo mà không sử dụng và cung cấp năng lượng cho cơ thể, tức là năng lượng dự trữ. Còn cholesterol được sử dụng để xây dựng tế bào và một số hormone, tất nhiên là cũng có phần cung cấp năng lượng. Bởi vì bản chất của nó, nếu như là nói sâu xa ra bản chất thì cholesterol nó là một thực thể đa vòng và nó chỉ có một cái gốc mang một cái axit béo. Trong khi đó triglycerid là một cái gốc của nó là glycerol, nó mang 3 cái gốc axit béo, mà axit béo là cái cung cấp năng lượng chủ yếu. Đấy, vậy thì cái lượng cung cấp năng lượng chủ yếu chính là triglycerid. Thế còn cholesterol nó chỉ có mang một cái thôi, thì rõ ràng là cái khả năng cung cấp năng lượng
cho cơ thể so với triglycerid là ít hơn, nhưng chức năng của cholesterol lại khác. Nó lại mang tính chất là đi xây dựng màng tế bào này, tạo ra một số các cái hormone này, nhóm steroid và thậm chí là các cái vitamin, đặc biệt là cấu tạo nên vitamin D, tham gia vào cấu trúc của vitamin D. Đấy thì nó có sự khác biệt một chút. Thế thì tại sao chất béo trung tính hay là triglycerid cao lại rất quan trọng như vậy? Bởi vì nó có thể góp phần làm cứng động mạch, dày thành động mạch, hay cần gọi là xơ cứng động mạch. Như chúng ta đã biết, khi chúng ta tiêu hóa thức ăn thì vào đến cơ thể, đến ruột non thì là hấp thu vào máu là các cái thành phần gọi thể chất béo đó, là các cái hạt gọi là chylomicron. Hạt chylomicron này nó rất là lỏng lẻo, tức là tỷ trọng rất là thấp, thì nó bao gồm có triglycerid này, cholesterol này, đó, và một vài các cái protein khác. Thế đến trong quá trình mà vận chuyển về trong máu vào gan thì nó sẽ loại bỏ bớt cái cholesterol để đi xây dựng tế bào, và nó giải các cái triglycerid đến các cái mô, và nhất là mô mỡ. Đấy. Thì các cái hạt chylomicron này nó nhỏ dần, tức là nó giải bớt các cái thành phần đó đi, thì cái hạt đấy nó mới đông đặc dần. Đấy, mật độ nó lại cao dần lên, và nó sẽ có các cái thành phần như sau. Là sau khi micron thì ra là những cái hạt là còn lại đấy, sau khi nó giải các cholesterol, giải triglycerid để cung cấp năng lượng trực tiếp đi, thì những cái thành phần còn lại nó gọi là hạt renal. Đấy, tức là cái phần còn lại thì nó tạo thành cái hạt là very low density lipoprotein, tức là nó được gắn các cái protein, nó gắn các cái mảng lipid này vào. Cái hạt này very low, tức là tỷ trọng rất là thấp, mật độ rất là thấp. Sau đó thì biến thành những cái dạng như low density lipoprotein, tức là cái cholesterol xấu đó, và lại tiếp tục di chuyển trong mạch máu. Trong đó nó có cái IR-anten, density lipoprotein, là thể trung gian giữa LDL cholesterol và HDL cholesterol, tức là high density lipoprotein. Thì đó là những cái thể mà nó thể hiện rằng là cái quá trình hấp thu và phân bổ cái hạt mỡ, các cái thành phần của chất béo đi xây dựng cơ thể, thì các cái thành phần cholesterol nó sẽ giảm dần, cái triglycerid nó cung cấp năng lượng nó sẽ giảm dần, và cuối cùng là cái là high density lipoprotein là cô đặc nhất, tức là HDL cholesterol, mình gọi là cholesterol tốt ấy. Nó ở tận cùng của cái chuỗi có chuyển đó, tức là từ mô đó, từ cái tế bào đích đó, để thì nó lại chuyển ngược về gan để tiêu hủy, và trong quá trình chuyển ngược đó thì nó sẽ nhận lại những cái thành phần của lipoprotein mà bám ở trong các cái thành mạch đó, mà những cái mảng xơ vữa nó nhận về gan đó để tiêu hủy. Thì mình hiểu quá trình hấp thu như vậy thông qua đường tiêu hóa, mà nên nhớ rằng là 80% cholesterol thì tạo ở gan, tuy nhiên còn 20% thì các cái thành phần mỡ máu đã hấp thu qua đường tiêu hóa. Chính vì vậy mà cái vai trò của nó rất quan trọng trong cái việc là cung cấp năng lượng hàng ngày, cũng như là cái sự dự trữ năng lượng được nhập vào, hay là cái quá trình này để mình có thể ngăn chặn mình biết thay đổi cái lối sống để làm giảm cái nguy cơ tăng cái mỡ máu nói chung, hay là triglycerid, hay là mỡ chất béo trung tính nói riêng. Thế thì cái triglycerid đó là nó tăng cao thì nó là nguy cơ là đột quỵ, đau tim, và đặc biệt là các cái bệnh về tim, hay như là gây nên các cái làm tăng cái nguy cơ đột quỵ, tức là hiện tượng bị nhồi máu não, hoặc là nhồi máu cơ tim, gây nên cơn đau tim, hoặc là các bệnh về tim. Các cái chất béo trung tính này các chất béo trung tính mà tăng cao cũng có thể gây ra cái tình trạng là viêm cấp tính của tuyến tụy, tức là gây lên viêm tụy cấp. Bởi vì sao? Là vì nó tăng cao thì nó gây đến tắc các động mạch tụy, mà bản thân cái tụy nó giải phóng ra thì nó sẽ tự là nó tiêu hủy cái tế bào của tuyến tụy, gọi là viêm tụy cấp, trong trường hợp là tăng triglycerid tăng cao. Ngoài ra, khi mà chất béo trung tính hay triglycerid tăng cao cũng thường là dấu hiệu của các tình trạng bệnh khác, làm tăng cái nguy cơ mắc bệnh tim và đột quỵ, bao gồm các cái bệnh như là béo phì, hội chứng chuyển hóa, tức là một cái nhóm các cái tình trạng bao gồm có quá nhiều chất béo ở dự trữ, hoặc là huyết áp cao, và các cái chất béo trung tính tăng cao, hay như lượng đường trong máu tăng cao một cách bất thường hay là quá mức bất thường, hay lượng đường trong máu tăng cao, cũng như là cái sự tăng cholesterol bất thường.
Đấy là cái hội chứng chuyển hóa. Và chất béo trung tính tăng cao cũng có thể là một dấu hiệu của cái bệnh như là bệnh tiểu đường tuyếp 2 hoặc là trường hợp là tiền tiểu đường. Đấy, hội chứng chuyển hóa tức là cái tình trạng mà huyết áp cao này, béo phì, đường huyết cao và làm tăng cái nguy cơ mắc bệnh tim. Cái hội chứng này sẽ làm tăng cái nguy cơ mắc bệnh tim. Rồi cái trường hợp nồng độ hormone tuyến giáp thấp, tức là trường hợp suy giáp, nó làm tăng cái triglyceride. Một số tình trạng di truyền hiếm gặp ảnh hưởng đến cơ thể để chuyển đổi chất béo thành cái năng lượng, tức là do cái yếu tố di truyền không chuyển đổi được đã làm tăng triglyceride. Đôi khi nó cũng là cái tác dụng phụ với cái việc sử dụng một số các loại thuốc, chẳng hạn như là thuốc lợi tiểu, hay là sử dụng estrogen và progestin, hay retinoid, hay steroid, các cái thuốc chẹn beta, một số thuốc ức chế miễn dịch, số thuốc điều trị ung thư, một số thuốc điều trị HIV, nó cũng làm tăng cái chất béo trung tính. Vậy thì cách tốt nhất để giảm chất béo trung tính là gì? Thì hôm nay bác sĩ Bảo sẽ đưa ra, cũng như là nằm trong cái gói về làm giảm các cái nguy cơ mỡ máu nói chung. Thì lựa chọn tốt nhất chính là cái lối sống lành mạnh, hay còn gọi là cái chìa khóa chính là cái lối sống lành mạnh để giảm cái mỡ máu trung tính. Đầu tiên có nghĩa là chúng ta phải tập luyện một cách đều đặn, cố gắng dành cho ít nhất 30 phút hoạt động thể chất vào hầu hết tất cả các ngày trong tuần là tốt nhất. Tập thể dục thường xuyên làm giảm chất béo trung tính và tăng cholesterol tốt, tức là HDL cholesterol, và cố gắng chúng ta phối hợp các cái hoạt động thể chất hơn vào trong công việc hàng ngày. Ví dụ như là leo thì thay cho đi thang máy, hoặc là đi xe đạp thay cho đi xe ô tô, hoặc là đi bộ thay cho một vài cái phương tiện khác nếu như là cái đoạn đường ngắn, để tránh hạn chế các đường, tránh tiêu thụ đường hoặc là cái carbon hydrate, chẳng hạn như là thực phẩm làm từ bột mì đường đơn, hoặc là thực phẩm làm từ bột mì trắng, hoặc là đường fructose có thể làm tăng chất béo trung tính. Đường fructose tức là đường trong hoa quả đấy, tăng cái chất béo trung tính này lên. Biện pháp tiếp theo là chúng ta làm thế nào đó phải giảm cân. Nếu các bạn mà tăng triglyceride từ nhẹ đến trung bình thì hãy tập luyện và hãy tập trung vào cái việc cắt giảm lượng calo. Lượng calo bổ sung được chuyển hóa thành chất béo trung tính và được lưu trữ dưới dạng chất béo. Chính vì vậy mà giảm lượng calo cung cấp sẽ làm giảm chất béo trung tính. Và chúng ta hãy chọn cái chất béo lành mạnh hơn, và trao đổi chất béo bão hòa có trong thịt để lấy chất béo lành mạnh có trong thực vật, tức là chẳng hạn như các cái loại dầu ô liu và các cái dầu hạt. Thay vì ăn thịt đỏ, thịt trắng, như là thịt cá này, thịt gia cầm này, các đặc biệt như là cá thì có rất nhiều các axit béo omega 3, chẳng hạn cá thu này, cá hồi, vân vân. Và chúng ta tránh các cái chất béo dạng chuyển hóa hoặc là các thực phẩm có dầu, hoặc là cái chất béo hydro hóa, tức là các cái sản phẩm chiên, xào, hoặc là các sản phẩm đóng hộp, đồ ăn sẵn đó, thì hạn chế những cái đồ đó. Đặc biệt là chúng ta phải kiêng rượu thì chứa nhiều calo, và đường thì nó có tác động đặc biệt đến cái chất béo trung tính. Trường hợp mà bạn mà bị tăng triglyceride máu nghiêm trọng, tức là cao đấy, quá cao đấy, thì hãy tránh uống bất kỳ cái loại rượu nào. Khuyên chân thành là như vậy. Cái lời khuyên của bác sĩ là tránh uống tất cả các loại rượu. Ngoài ra cái quá trình tập luyện đó thì tất nhiên là nếu mà không làm giảm được cái nồng độ triglyceride thì để tránh các cái nguy cơ diễn biến bệnh nặng hơn thì đương nhiên rồi, chúng ta phải dùng đến thuốc, đúng không? Không thay đổi được lối sống thì chúng ta phải dùng đến thuốc, và bác sĩ sẽ kê đơn cho bạn để giảm triglyceride này. Các cái nhóm thuốc thì chúng ta có thể tham khảo. Thì các cái nhóm thuốc thì bao gồm các cái nhóm như là statin. Đây là cái nhóm thuốc giảm cholesterol có thể được khuyên dùng. Các nhóm thuốc như là statin, nhóm bao gồm có atorvastatin canxi, hoặc hay còn gọi là lipitor, rosuvastatin canxi, hay là cretol. Nhóm thứ hai là nhóm fibrat, tức là các cái loại thuốc dành cho các cái, như là nhóm fibrat như là phenofibrat, hoặc là gemfibrozin hay lopid, có thể làm giảm mức chất béo trung tính của bạn. Đặc biệt là cái fibrat này bạn không được sử dụng nếu như bạn có bị kèm bệnh thận hoặc bệnh gan nặng nhé. Thứ ba nữa là các cái bổ sung thêm dầu cá, hay còn gọi là axit béo omega 3 có trong dầu cá, có thể giúp giảm chất béo trung tính của bạn.
Nếu như lưu ý dùng đường phá ở mức độ cao thì có thể cản trở quá trình đông máu. Vì vậy hãy nói chuyện với bác sĩ trước khi dùng bất kỳ một cái chất bổ sung nào. Cái nhóm thứ tư nó là niacin. Niacin đôi khi được gọi là axit nicotinic, có thể làm giảm chất béo trung tính và cholesterol. Lipoprotein mật độ thấp, tức là giảm chất béo trung tính và cholesterol lipoprotein ở mật độ thấp, tức là LDL, và tức là loại cholesterol xấu đấy. Tất nhiên cái loại này bất kỳ thuốc nào nó cũng có cái sự tương tác nhất định và có tác dụng phụ nhất định. Cái điều này là các bạn nên gặp và trao đổi với bác sĩ kê đơn để có một cái phác đồ chuẩn nhất và tránh được những cái biến chứng khi dùng thuốc đối với cái người mà muốn hạ chất béo trung tính, đặc biệt là những cái người mà đã bị bệnh gan hoặc bệnh thận trong quá trình dùng thuốc hạ mỡ máu. Trên đây là cái vai trò quan trọng của triglycerid hay là mỡ trung tính bác sĩ Bảo đã trao đổi. Nếu như các bạn thấy hay thì hãy like, chia sẻ và đặc biệt không quên hãy nhấn nút đăng ký kênh YouTube Bác sĩ Bảo để đón nhận những cái thông tin mới nhất từ bác sĩ Bảo. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.